chắn thế nào cũng có điều thiếu sót. Do đó, chúng tôi xin được giới thiệu chung với một tấm lòng ưu ái sự hiện diện của quý vị trong ngày hôm nay, và đặc biệt đài Apple TV được sống cho đến ngày hôm nay và có những chương trình gửi đến quý vị, đó là nhờ những vị Mạnh Thường Quân. Và cũng vậy, với tấm lòng chân thành, chúng tôi xin được chúc và cảm ơn tất cả quý vị Mạnh Thường Quân, dù lớn hay nhỏ, đó là những điều làm cho đài truyền hình Apple TV luôn luôn sống mãi tại thành phố Houston và gửi đến quý vị những giây phút thoải mái sau giờ làm việc. Và kính thưa quý vị, bây giờ chương trình văn nghệ bắt đầu với MC Vĩ Lan. Vâng, xin cảm ơn chị Hoàng. Vâng, kính thưa tất cả quý vị, và sau đây một lần nữa, Vĩ Lan và Trần Vũ. Trần Vũ xin trân trọng kính chào quý vị và xin trân trọng giới thiệu một MC nữa thưa quý vị, nữ ca sĩ Kim Phượng. Xin chào quý vị. Chào mừng quý vị đến với chương trình tiệc tất niên của đài Apple TV 55.4 cũng như kỷ niệm 4 năm thành lập của đài. Và kính thưa quý vị, hôm nay chúng ta đến đây là với hai cái mục đích, hai chương trình. Trước tiên là chúc mừng năm mới, năm Mậu Tuất, và sau đó là mừng đài Apple TV đã được 4 tuổi. Dạ đúng ạ. Và những lời chúc Tết tốt đẹp thì ai cũng muốn nghe nhiều. Càng nói nhiều, người nghe càng nhiều thì được phước càng nhiều. Trước khi bước vào chương trình văn nghệ thì chị em chúng tôi cũng không quên chúc tất cả quý vị có một năm mới an khang thịnh vượng. Trường Vũ xin kính chúc quý vị có một năm mới phát tài phát lộc. Kim Phượng xin chúc tất cả quý vị luôn luôn dồi dào sức khỏe và trẻ đẹp. Vâng, xin cảm ơn. Và để không mất thời giờ của quý vị, nhạc phẩm đầu tiên được trình bày với đến quý vị đó là nhạc phẩm mang tựa đề Xuân Về. Và kính thưa quý vị, bài hát này là sáng tác bởi nhạc sĩ Hoàng Văn. Và có lẽ quý vị không ai mà không biết nhạc sĩ Hoàng Văn, phải không ạ? Vâng, nhạc sĩ Hoàng Văn. Và gần đây nhất là nhạc sĩ Hoàng Văn cùng với nhạc sĩ Hoàng Cầm đã được tất cả thành phố Houston và cả những tiểu bang khác đến đây khi nghe ca khúc Houston, thành phố tôi yêu đều rất là ca ngợi và yêu thích. Và hôm nay thì xin mời quý vị hãy thưởng thức bài hát này của nhạc sĩ Hoàng Văn. Và phần trình diễn của những giọng ca đã trưởng thành từ cuộc thi giọng ca vàng Houston 2016. Xin trân trọng giới thiệu ca sĩ Hoàng Mai, Hoàng Long và Diễm My. Xin quý vị một tràng pháo tay cho ban tam ca. Còn mãi câu ca vẫn vọng đến hôm nay cả cho ngày mai. Xuân ơi, xuân ơi, đem bao niềm vui. Xuân nay về khắp quê hương mang trọn mối yêu thương sống trong thành bình. Mừng xuân đã đến rồi, xuân yên vui khắp trời, ngàn hoa đua sắc thắm. Mang bao kỷ niệm
xuân xưa còn mãi câu ca vẫn vọng đến hôm nay cả cho ngày mai. Xuân ơi xuân ơi đem bao niềm vui, xuân nay về khắp quê hương mang trọn mối yêu thương sống trong thành bình.